Mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc thôn Cẩm Hoàng, xã Xuân Cẩm, Hiệp Hòa, Bắc Giang 2024 để theo dõi trận thi đấu vật nam nữ cực kỳ hấp dẫn. Trên màn hình quý vị các bạn là hình ảnh hot girl xinh đẹp Diêm Thị Hòa, một cô gái trẻ của đội tuyển vật nữ tỉnh Bắc Giang. Diêm Thị Hòa ra sân trong trang phục đỏ đai xanh. Và đây là trận thi đấu giao lưu với một trai làng của Hà Thành, Đô Nguyễn Văn Giới đến từ Sóc Sơn, Hà Nội. Đã rất nhiều năm rồi thì 2024 này thôn Cẩm Hoàng, Xuân Cẩm, Hiệp Hòa, Bắc Giang mới khôi phục lại được lễ hội đấu vật dân tộc của mình. Một sới vật tạm thôi nhưng cũng có quy mô khá lớn, nằm bên đê của sông Cầu. Cẩm Hoàng là một thôn ven sông, có diện tích không lớn nhưng có cảnh đẹp thơ mộng, và con người, đặc biệt là con người đây rất chất phác, thật thà và sống rất tình cảm. Ai đã có dịp được qua bến sông Cầu, một pha solo của Diêm Thị Hòa vừa rồi là rất tiếc ở góc quay vừa rồi 24 giờ Sport không thể theo kịp một pha solo rất nhanh, một pha có thể nói là Tôn Ngộ Không trộm đào, một pha solo có lẽ là đi tìm đào tiên của Diêm Thị Hòa, Bắc Giang. Xin nói rõ hơn một chút là Diêm Thị Hòa chúng ta là một nữ đô trẻ của đội tuyển vật nữ tỉnh Bắc Giang. Em đã từng giành rất nhiều các huy chương tại các cuộc giải thi đấu của Liên đoàn vật Việt Nam. Và ngày hôm nay về với sới vật hội làng, một pha bốc một, Đô Hòa cần phải túm cả cái chân kia nữa, không được, Đô Giới cũng rất nhanh. Đô Giới đang từ môn vật dân tộc chuyển sang môn chạy vượt rào, phi thân ngoài sới rất nhanh. Chúng ta có thể thấy được là liên tiếp là những pha solo rất đẹp mắt của cả hai đô. Xuân về trên hội làng thôn Cẩm Hoàng, có nắng, có gió, có cả cái ấy và cái đó. Tiếp tục là một pha solo. Đô Giới định làm gì đây? Đô Hòa sang sau rồi, đang loay hoay ở khu vực bên dưới, làm gì được không? Vẫn đang tiếp tục ở ngã ba đường tròn. Đô Hòa có lối thi đấu táo bạo và không ngần ngại va chạm. Cứ với tốc độ solo, với speed nhanh như thế này, tốc độ của trận đấu được đẩy lên cao và rất mãn nhãn, thì đô Diêm Thị Hòa của Bắc Giang nên cẩn thận những đòn đánh, nên cẩn thận những điểm huyệt phạm, những điểm cấm huyệt của đối phương. Vì đây là một trận thi đấu giao lưu giữa nam nữ, nên Đô Hòa mà bạo tay mạnh dạn đánh ra những đòn nhanh ở tốc độ cao như thế này thì dễ dẫn đến chấn thương cho đối phương, và đặc biệt là những bộ phận huyệt đạo, những bộ phận khó nói của đối phương. Đô Giới Sóc Sơn tuy đã có vợ nhưng cũng rất ảnh hưởng rất lớn đến nam đô của chúng ta. Đô Giới thi đấu rất nhu mì, hiền lành. Tuy rằng Đô Giới là một trai làng biết thi đấu vật dân tộc, có rất nhiều những mảng miếng hay, không phải là một trai làng không biết vật. Đô Giới lại tiếp tục chạy rồi. Đô Hòa cần phải có những chiến thuật hợp lý hơn.
Mặc dù có thể hình khá đồng đều, có thể lực tố chất thi đấu tốt, nhưng dù sao thì Đô Hòa cũng là một nữ đô với thể lực không thể so với các nam đô. Một pha bốc đôi của đô Diêm Thị Hòa. Làm gì đây? Đô giới định thực hiện một miếng sườn cũng không dễ dàng cho đô giới chúng ta, mặc dù là một đô nam, bởi vì đô giới không tập luyện và thi đấu chuyên nghiệp, chỉ là một vận động viên, một đô vật trưởng thành ở phong trào hội làng mà thôi. Còn Đô Hòa chúng ta là một nữ đô được tập luyện bài bản và chuyên nghiệp nên có nền tảng thể lực rất sung mãn, và đặc biệt là lứa tuổi trẻ. Diêm Thị Hòa đang là một nữ đô đang ở tuổi trăng tròn, có thể lực rất sung mãn, nên đô giới cũng cần phải phân phối sức lực cho hợp lý. Đô giới chúng ta là một chàng trai đã có vợ và 3 con rồi, nên thể lực cũng không thể bền. Đô Hòa tiếp tục loay hoay ở khu vực bên dưới, làm gì được không? Đang chuyển sang khu vực tam giác quỷ của Myanmar rồi. Đô giới sang sau làm gì được không? Chạy rồi. Vừa rồi là Diêm Thị Hòa đã thực hiện một pha có lẽ là vào hàng bắt cọp, một pha solo rồi, tí nữa thì đã bay mất chiếc quần của đô giới. May là đô giới còn cảnh giác. Những pha solo và những đòn đánh nhanh vô tình có thể làm bay mất chiếc quần U80 của đô giới. Đô Hòa sang sau làm gì được không? Bốc một rồi, bốc cái chân kia. Không được, rất khó khăn để Đô Hòa có thể thực hiện được những đòn đánh liên tục là những pha solo mãn nhãn. Bà con nhân dân cũng như du khách thập phương về chảy hội dự khán trận thi đấu vật giao lưu nam nữ giữa Diêm Thị Hòa và Nguyễn Văn Giới ở Sóc Sơn. Một trận thi đấu có thể nói rất kinh điển, vui nhộn, với tốc độ cao, chuyên môn và rất hấp dẫn. Một nữ đô trẻ và một chàng trai, một vợ và 3 con. Không biết chính xác đô giới có mấy vợ, nhưng hiện tại tôi biết theo như thông tin vỉa hè thì đô giới đang có 3 con. Còn mấy vợ thì có lẽ là chúng tôi chưa thể tìm hiểu được. Tiếp tục trận đấu. Đô giới chúng ta thì thường xuyên chinh chiến với các nữ đô xinh đẹp. Đô Hòa lại tiếp tục bốc một rồi. Làm gì được không? Đô giới sang sau. Như vậy là đô giới có thể sang sau rồi. Làm gì được không? Đang ở khu đồi núi phía Bắc rồi. Đô giới là nhà gần núi đôi Sóc Sơn, nên là những khu vực đồi núi, khu vực trung du ngoại thành Hà Nội là đô giới rất thông thạo anh em ạ. Một pha ngả quăng không thành công. Tiếp tục Đô Hòa lại có một pha sang sau rồi. Hai đô rất khó để thực hiện đòn đánh ở tư thế như thế này. Đô Hòa đã lắng ngoắng ở khu vực bên dưới. Không biết bấu víu ở đâu bây giờ. Với tốc độ rất cao anh em ạ. Đô Hòa liên tục với những pha gà mái săn mồi, đuổi đô giới có thể nói là chạy vòng quanh sới. Và đã rất nhiều năm rồi thì sới vật Cẩm Hoàng của chúng tôi mới được khôi phục, nên đang trong tình trạng duy tu và sửa chữa, nên chưa hoàn thiện hẳn. Sới vật còn rất nhỏ, nên Đô Hòa chúng ta thực hiện những đòn đánh táo bạo và chạy có thể chạy lên tận rìa đê luôn đấy. Sới vật Cẩm Hoàng là đang nằm trên rìa đê sông Cầu anh em ạ.
Sông cầu nước chảy lơ thơ. Có một cái câu sau nữa, nhưng hôm nay tôi thấy rất nhiều các anh ngồi trên mơ mẩn, không phải một anh, hôm nay rất nhiều anh luôn. Liên tục là những đòn đánh mãn nhãn, những đòn solo ở tốc độ rất cao và kỹ thuật của nữ đô xinh đẹp Diêm Thị Hòa, Hòa Bonsai của Bắc Giang. Đô Diêm Thị Hòa có biệt danh là Hòa Bonsai, rất đẹp và sắc nét anh em ạ. Đô giới làm gì đây? Đô Hòa liên tục thực hiện những pha solo ở tốc độ rất cao, đang tìm chỗ bấu víu. Đây là một trận thi đấu vật giao lưu giữa hai giới, vật nam nữ, nên cũng tìm chỗ bấu víu là rất khó anh em ạ. Nhỡ tay mà không may nó vào ấm chén cái là cũng dở. Đô giới ngã quăng cũng được. Đô giới liên tục sang sau và thực hiện những đòn ngã quăng. Đô giới của chúng ta có vẻ thở tai rồi, một nền rồi, thấy biến sắc lắm rồi. Liệu đô giới có phải tiêm nước không? Nhìn thấy đô giới có vẻ là rất mỏi mệt rồi. Một chàng trai có thể nói là đã đứng tuổi, đã hết thời có phong độ rồi, và không được tập luyện chuyên nghiệp mà gặp phải một cô nàng trẻ rất bất ngờ. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Chúng ta đang nói về thể lực của đô giới thì ngay lập tức làm gì đây? Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm của 24 giờ Sport. Một đòn nhứ trước đó và Diêm Thị Hòa đã thực hiện một pha gồng quỳ, một kỹ thuật gồng cực kỳ đẹp mắt. Như vậy là bằng một kỹ thuật gồng thì Diêm Thị Hòa của Bắc Giang đã giành thắng lợi trước Nguyễn Văn Giới, một trai làng của Sóc Sơn. Xin chúc mừng nữ đô xinh đẹp đến từ thành phố Bắc Giang, Diêm Thị Hòa, Hòa Bonsai của Bắc Giang đã giành thắng lợi thuyết phục ở trận thi đấu giao lưu vật nam nữ với đô Nguyễn Văn Giới của Sóc Sơn. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay, hữu ích, quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem. Và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng 24 giờ Sport trong các trận